trước đứa nào động vào người yêu tao. Tao hỏi hôm trước đứa nào động vào người yêu tao. Con danh hôm trước tỏ tình với thằng Nam là ai? Ngon ăn lại đây gặp tao cho mày biết mặt. Nghe danh ghê gớm lắm nhưng ai ngờ dăm ba bọn hèn. Gâu gâu ở đâu đấy? Ra là mày. Tao không quan tâm bọn mày xuất thân từ đâu hay là gì của Nam, nhưng sang đây gây sự thì mày phải nhận lấy bài học nhớ đời luôn. 1 cộng 1 bằng 2, 2 nhân 2 bằng 4, 5 bằng 2 bằng 4, cộng thêm với 12, bình phương xong cộng lại, nhân 2 chia cho 4, sin cộng sin bằng 2 sin cốt, cốt cộng cốt bằng 2 cốt sin. Chắc tao nói mày sẽ không tin, kết quả cuối cùng ra 31. Nếu mày có đi học cấp 1 sẽ biết 31 lớn hơn 3, nên là tránh xa lớp tao ra, không bọn tao cho mày nhục nhã. Đúng là lũ chó cậy gần nhà, xuống sân tao cho mày ra bã. Mày làm sao mày ăn đi? Mày thích gì? Mày thích gì? Mày vào đây. Mày ăn đi. Mày ăn bố mày trước Mày ăn bố mày trước lên. Mày làm sao? Mày tưởng bố mày sợ à? Hả? Mày làm sao? Mày thích gì? Mày thích gì? Vào đây. Giỏi vào đây. Chiến đi. Chiến trước Mày đi. chiến đi. Mày vào đây. Mày làm sao? Mày ăn Mày bố trước mày đi. trước đi. Vào đây. Mày làm Chiến sao? đi. Mày quá chứ. Bố mày sợ mày à? Vào đây. Mày làm sao? Mày vào đây. Chiến trước đi. Vào đây. Vào đây. Bao nhiêu năm công tác tôi chưa bao giờ thấy con gái lớp nào nghịch như vậy. Thì đại học đến nơi không lo đi ôn thi, đến lớp làm cái gì? Học hành thì ấm vào người cô, hay cho tôi với bố mẹ cô. Thôi thôi các cô gọi phụ huynh đi lên đây. Xin cô bọn em học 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 học. Nên thi kinh tế hay ngoại thương hả bọn mày? Mẹ tao còn bắt học y, mày điên à mày? Ngu sinh như chó đi học y để hại người à?